Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay vào buổi chiều tại sân bay Tân Sơn Nhất có một hãng hàng không vận tải rất là đặc biệt. Hãng hàng không dịch ra tiếng Việt có nghĩa là con đường tơ lụa. Mọi người sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất, và đặc biệt hãng lần đầu tiên sử dụng dòng máy bay Boeing 737 tới sân bay Tân Sơn Nhất của chúng ta. Và bây giờ thì mời mọi người đi khám phá xem chiếc máy bay nó như thế nào nha. Nhưng mà trước tiên chúng ta tới với những chiếc máy bay của Qatar Airways, chiếc máy bay Boeing 737-300ER này thực hiện chặng bay từ Doha, Qatar về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì hãng hàng không Qatar Airways có khoảng 2 chuyến bay một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất, một chuyến vào buổi sáng và một chuyến vào buổi trưa này. Và điều kiện thời tiết hôm nay cũng gió rất là mạnh và cũng nắng nóng nữa. Chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay tiếp theo ở khu vực đường lăn. Chúng ta có một chiếc Airbus A330-300 của hãng không Corone, một hãng không đến từ Hàn Quốc. Và chiếc máy bay này đặc biệt là đã màu sơn mới và nhận diện thương hiệu mới của hãng không Hàn Quốc này. Và mọi người có biết không, hãng không Corone bắt đầu từ ngày 12 tháng 3 năm 2025 họ đã chuyển qua nhận diện thương hiệu mới. Và nhận diện thương hiệu mới thì nó sẽ như thế này. Trước đây thì chúng ta sẽ có chiếc Airbus A321 cũng có màu sơn mới đã tới sân bay Tân Sơn Nhất rồi. Thì bây giờ thì chúng ta có một chiếc Airbus A330-300. Và đội bay của Hàn Quốc này thì mỗi dòng máy bay đều có một chiếc máy bay có một cái sơn màu mới này, từ Boeing 7478 cho tới Boeing 737, Airbus A330-300 cho tới Airbus A321, Boeing 737 đều có hết. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh tiến ra đường băng 25 trái. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ phải tới với đường băng 25 phải, nơi có chiếc Boeing 787 với màu sơn không một cái dán, một sticker kỷ niệm 100 năm thành lập cách mạng báo chí Việt Nam. Và chiếc máy bay này đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phải. Và ngay sau khi chiếc máy bay Boeing 787 của Vietnam Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi mà chiếc máy bay Airbus A330-300 của hãng không Corone đang bắt đầu được lệnh tiến ra. Và hãng không Corone đã màu sơn mới như thế này thì nhìn nó đẹp hơn, chữ nó kiểu hiện đại hơn. Và chiếc máy bay của chúng ta sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Incheon của Hàn Quốc. Và trước tiên thì chúng ta sẽ có một vài thông tin về chiếc máy bay của chúng ta. Chiếc máy bay mang số đăng bạ HL8025 Airbus A330-300, cấu hình là 24 ghế khoang hạng thương gia và 248 ghế khoang hạng phổ thông. Chiếc máy bay đã 10 năm tuổi rồi. Và nhân đây thì mình cũng cung cấp thêm cho mọi người các thông tin về sự thay đổi mới của hãng không Corone trong đợt thay đổi nhận diện thương hiệu đấy nhé. Đầu tiên là cái biểu tượng của họ thì họ thay đổi, làm cách điệu đi và lấy cảm hứng từ Sang Monori, một điệu múa đội mũ có dải ri băng mà họ xoay vòng vòng với mọi người để biểu lộ sự chuyển động mềm mại, năng lượng và sự thịnh vượng. Biểu tượng này giờ đây là đơn sắc, chỉ có màu xanh đậm navy blue và bỏ phần đỏ truyền thống để đơn giản và hiện đại hơn. Và nói chung họ làm một cái rất là đẹp. Còn trên thân máy bay cái chữ Corone thay vì chữ Corone đầy đủ thì họ bỏ mất chữ E đi, được đánh giá là tăng khả năng nhận diện từ xa, đơn giản hơn rất là nhiều. Và kiểu chữ này là hiện đại, sử dụng phông chữ sans serif với những chi tiết nhỏ lấy cảm hứng từ chữ thư pháp, nét phần kéo, nói chung cũng khá là đẹp.
Và đây là một trong những sự thay đổi khá là lớn, và màu sơn cũng thay đổi nha mọi người. Nhưng mà bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta đã được lệnh cất cánh ra khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay của Hàn Quốc. Và bây giờ chiếc Airbus A330-300 của hãng không Corone cất cánh ra khỏi sân bay Tân Sơn Nhất á, thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chiếc Airbus A350-900 của hãng không China Southern Airlines cũng đang bước vào hạ cánh. Và hãng không China Southern Airlines thì khoảng tầm vào chiều đó, chuyến bay tầm khoảng 2 giờ chiều thì sẽ sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900 từ Quảng Châu, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì mọi người đang chờ một chiếc máy bay đang được sơn rất là đặc biệt của hãng hàng không China Southern Airlines này á, cũng đã sơn gần hoàn thành rồi. Nghe nói là ngày 19 này sẽ là hoàn tất sơn, và khoảng ngày 20, 21 gì đó thì hãng sẽ đưa vào khai thác. Còn bây giờ chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay rất là đặc biệt, chiếc Gulfstream G650 của Qatar Executive. Và đây là một trong những bộ phận bay rất là cao cấp của Qatar Airways, cung cấp cho khách rất là VIP, dịch vụ thuê riêng, quản lý máy bay riêng và rất là nhiều thứ. Và họ có trong đội bay của mình là khoảng 15 chiếc Gulfstream G650ER nha, phục vụ nhu cầu bay siêu dài không dừng giữa các chặng bay quốc tế như đi Trung Đông, đi Bắc Mỹ, đi sân bay Tân Sơn Nhất này nè, cũng rất là đặc biệt luôn. Và chiếc máy bay trên màn hình của chúng ta đây là Gulfstream G650ER, bay tối đa khoảng 7.500 hải lý, cho phép bay không dừng rất là xa, và nói chung là tốc độ tối đa rất là lớn. Với những cái chất lượng dịch vụ như thế này thì Qatar Airways với mạng này đang muốn phục vụ cho những người rất là có điều kiện. Và điểm nổi bật thì những cái hệ thống này đều được trang bị Starlink Internet nha mọi người, và nó sẽ giúp chúng ta có kết nối vệ tinh và rất là nhiều dịch vụ rất chất lượng cao cấp trên đấy. Và đây cũng là một lần rất là hiếm hoi khi mà một hãng hàng không với chất lượng dịch vụ siêu VIP như thế này tới sân bay Tân Sơn Nhất, đặc biệt là những cái dòng sản phẩm mà của tới từ Trung Đông thì càng hiếm hơn nữa. Bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và dừng chờ ở đây để chờ nhân vật đặc biệt của ngày hôm nay. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với nhân vật chính ngày hôm nay, chiếc Boeing 777 của Seaway West Airlines, một hãng hàng không tới từ Azerbaijan. Và chiếc máy bay này đang bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và một lúc nữa khi mà máy bay trở ra mình sẽ trao đổi nhiều hơn về chiếc máy bay này nhé. Còn bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của nó.
Và theo như lịch của cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất thì chiếc máy bay này sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất khoảng 2 tiếng rưỡi trước khi trở lại sân bay Baku của Azerbaijan. Còn bây giờ thì chiếc Gulfstream G650ER đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Máy bay phản lực tư nhân này thì rất là nhẹ, động cơ thì mạnh để thấy lấy độ cao cũng rất là nhanh luôn, bay thì cũng siêu nhanh, ngang ngửa với một chiếc máy bay phản lực kiểu chở khách bình thường mọi người. Còn đây là chiếc Boeing 737 Max của Malaysia Airlines đến từ Kuala Lumpur, và chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và mình để ý 3 ngày gần đây thì hãng hàng không Malaysia lại đều đưa dòng máy bay Boeing 737 Max tới sân bay Tân Sơn Nhất. Còn quay trở lại đường băng 25 trái, chúng ta có chiếc Airbus A321 của Bamboo Airways. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Liên Khương, Đà Lạt. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và theo thống kê của trang planespotter.net thì hãng hàng không Bamboo Airways hiện tại có khoảng 7 chiếc máy bay nha mọi người, kể cả dòng 737, Airbus A320, 321, các loại thuê và của họ luôn. Và hiện tại thì Bamboo Airways thì là một trong những hãng không cũng có là nhiều máy bay đó. Xếp sau đó thì có vẻ là Viettravel Airlines với 3 chiếc, và hiện tại thì Sun Phú Quốc Airways cũng đang có 3 chiếc máy bay thôi. Thì hy vọng cuối năm nay thì các hãng không này sẽ nâng cao độ bay của mình để có thể phục vụ thêm hành khách trong các dịp cao điểm cuối năm và lễ Tết Nguyên đán sắp tới. Còn bây giờ chiếc máy bay đã lên đường băng 25 trái và đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Liên Khương, Đà Lạt. Và chiếc máy bay của chúng ta đã cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 trái, rồi chúng ta có một chiếc Airbus A321neo của hãng không Scoot. Hãng hàng không này đến từ Singapore và có một cái tên trong chiếc máy bay này khá là đặc biệt đó. Thì hãng hàng không này đặt tên là Singapore Holiday, có nghĩa ghép từ Singapore và Holiday là kỳ nghỉ, dùng để chỉ các gói nghỉ dưỡng dịch du lịch của đến Singapore, rất là hay. Thuật ngữ này được Tổng cục Du lịch Singapore giới thiệu từ năm 2020 của một phần của chiến dịch kích cầu du lịch nội địa sau Covid của Singapore. Đây cũng là một điều khá là thú vị mà khi mà những chiếc máy bay Airbus A320, 321 của hãng không Scoot đều có cái tên gọi khá là quen thuộc và gắn liền với những cái sự kiện của Singapore. Và nói chung đây là một trong những cái tên khá là hay và độc đáo. Bây giờ thì chiếc Airbus A321 của Scoot đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Changi, Singapore.
Và mọi người có thể tìm hiểu thêm những cái tên rất là độc đáo của hãng hàng không này nhé. Và bây giờ thì chúng ta tới với Airbus A350-900 của China Airlines, hãng hàng không đến từ Đài Loan. Đây là chuyến bay vào buổi chiều, thì hãng hàng không này có 2 chuyến một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất, một chuyến vào buổi sáng và một chuyến vào buổi chiều, để sử dụng dòng máy bay rất là lớn, đặc biệt là dòng máy bay Airbus A350-900. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và hiện tại thì các dòng máy bay Airbus A350-900 đang là những dòng bay chủ lực cho các hãng không luôn, China Airlines này cũng như Singapore Airlines. Và bây giờ chúng ta có một chiếc Airbus A350-900 đến từ hãng không Singapore Airlines. Hãng không này thì tới sân bay Tân Sơn Nhất với 3 chuyến một ngày, 2 chuyến thì bằng Airbus A350-900, một chuyến bằng Boeing 787. Và bây giờ thì chúng ta đang có hình ảnh của chiếc Airbus A350-900 của Singapore Airlines. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Changi, Singapore. Nhưng mà trước tiên thì nó sẽ phải dừng chờ một chiếc máy bay khác đang về hạ cánh. Và chiếc máy bay của chúng ta đang phải chờ một chiếc Airbus A350-900 của hãng không Turkish Airlines đến từ Thổ Nhĩ Kỳ, thực hiện chặng bay từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh. Hôm nay tại sân bay Tân Sơn Nhất thì gió rất là mạnh, nên thế là những cái hình ảnh chúng ta nghe hoặc là những âm thanh nghe sẽ bị hơi ù một tí. Đó là do tiếng gió mọi người. Và sau khi chiếc Airbus A350-900 của Turkish Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải, đường băng 25 trái chiếc Singapore Airlines đã được lệnh cất cánh. Và chiếc Airbus A350-900 của Singapore Airlines đã cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Changi. Thì đường băng 25 phải chúng ta có một chiếc Boeing 787-10 Dreamliner của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Và hiện tại thì Vietnam Airlines đang có 6 chiếc Boeing 787-10 Dreamliner và chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì quay trở lại với đường băng 25 trái đi mọi người. Không, thôi quay trở lại đường băng 25 phải đi. Chúng ta đang có một chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air. Chiếc máy bay đang thực hiện chặng bay về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và chiếc máy bay này có cái sticker hoặc là dán nhận diện thương hiệu của Petrolimex cho mọi người. Đây là điều khá là đặc biệt vì Petrolimex với Vietjet Air thì có rất là nhiều máy bay dán thương hiệu như thế này, và chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh đường băng 25 phải. Và hôm qua thì hãng không Vietjet Air đã nhận thêm một chiếc máy bay Airbus A330-300 nữa, nhưng mà rất là đáng tiếc chiếc máy bay này đã đi Nha Trang rồi và có vẻ là sẽ bay một chặng charter nào đấy thì chúng ta sẽ không biết. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ thấy được đây là quang cảnh buổi chiều tại sân bay và chúng ta sẽ thấy rất là đẹp, đúng không? Nhưng mà thôi, quay trở lại với đường băng 25 trái nơi chúng ta có Airbus A321. Cái máy bay này của Vietnam Airlines với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam, cái liên minh hàng không mà Vietnam Airlines đang tham dự. Và mọi người biết không, Vietnam Airlines tham dự Liên minh hàng không SkyTeam vào ngày 10 tháng 6 năm 2010. Và màu sơn này rất là đặc biệt nha mọi người. Màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam là mỗi máy bay của các thành viên thường là từ 1 đến 3 chiếc trong đội bay phải sơn cái màu sơn như thế này để giúp quảng bá cái liên minh hàng không này. Màu sơn thân màu thì là màu xám ánh kim, và logo SkyTeam biểu tượng giải ribbon màu xanh đậm được vẽ lớn trên thân trước máy bay, và tên hãng nằm nhỏ gọn hơn, màu xanh đậm đặt gần mũi máy bay, ví dụ như của Vietnam Airlines chẳng hạn thì vẫn giữ nguyên riêng của nó và nhỏ gọn hơn. Và cái đuôi thì sơn màu xanh đậm và logo SkyTeam màu bạc. Đây là một bộ nhận diện thống nhất giúp các hành khách dễ nhận biết ra liên minh ngay cả khi không thấy logo của hãng. Còn bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và Vietnam Airlines thì ngoài chiếc Airbus A321 này còn một chiếc Airbus A350-900 nữa cũng có màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam. Đây là một trong những cái điều khá là thú vị, và chiếc Airbus A350-900 đó vẫn là chiếc máy bay Airbus A350 độc nhất có màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam. Còn bây giờ chúng ta tới với Boeing 737 MAX của Malaysia Airlines. Thông thường thì hãng hàng không Malaysia sẽ sử dụng dòng máy bay Boeing 737 thường thôi tới sân bay Tân Sơn Nhất, nhưng mà 3 ngày gần đây thì hãng hàng không thường xuyên đưa một khung giờ nào đấy sẽ có dòng máy bay Boeing 737 MAX tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người biết không, thì hãng không này tính tới nay thì đã nhận được 11 chiếc Boeing 737 MAX 8 trong cái đơn của mình, và chiếc đầu tiên nhận bàn giao tháng 11 năm 2023. Và đây là một trong những chiếc máy bay của hãng, và Boeing 737 MAX thì nói chung là cũng được đó mọi người, cũng không đến nỗi đâu, nhìn rất là đẹp và dòng bay cũng khá là êm đấy. Mình cũng đã có một dịp bay thử Boeing 737 MAX của Malaysia Airlines rồi. Còn bây giờ chiếc máy bay được lệnh lên đường băng 25 trái. Và sau khi lên đường băng 25 trái, chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Kuala Lumpur, Malaysia.
Và chiếc máy bay Boeing 737 Max đã cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay đường băng 25 phải, Airbus A321neo của Cathay Pacific đang bước vào hạ cánh. Và hôm nay thì Cathay Pacific lại sử dụng dòng máy bay Airbus A321neo thay cho dòng máy bay Airbus A300 của mình tới sân bay Tân Sơn Nhất, vì hãng thường xuyên sử dụng những dòng máy bay lớn tới sân bay Tân Sơn Nhất, nhưng mà chiều nay thì sử dụng dòng máy bay Airbus A321. Còn đây là chiếc máy bay Boeing 777 của hãng Seaway West Airlines đã được đẩy lui rồi mọi người. Và trước tiên thì chúng ta sẽ với đường băng 25 phải, nơi Starlux Airbus A321neo cũng đang bước vào hạ cánh. Và ngay sau khi chiếc Airbus A321neo này hạ cánh, mọi người thấy không, rất là chầm chành luôn á, thì chúng ta quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Chiếc Boeing 777 chở hàng của Seaway West Airlines đang được lệnh chuẩn bị tiến lên đường băng, mà theo như mình được biết được rằng chiếc máy bay này sẽ tiến lên đường băng 25 phải. Đây là điều khá là đặc biệt, vì thường đường băng 25 phải sẽ ưu tiên cho Boeing 7478 chứ không phải là những dòng Boeing 777 chở hàng này. Còn bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh lăn theo dây dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất. Nhưng mà trước tiên mình tiết lộ cho mọi người một thông tin nha. Chiếc máy bay là chiếc máy bay mới nhận từ ngày 2 tháng 9 rồi, có nhận được mười mấy ngày. Đây là chiếc máy bay mới nhất của hãng hàng không này. Và hãng hàng không này là một trong những hãng hàng không rất hiếm khi tới sân bay Tân Sơn Nhất luôn mọi người. Seaway West Airlines là một hãng hàng không chuyên chở hàng hóa nha, cargo airline với mọi người, có trụ sở tại Baku, Azerbaijan, thành lập từ năm 2012, là thành viên của Seaway Group, cũng là công ty con của Seaway Airlines và Seaway Technics. Và hãng không này thì có một đội bay rất là hùng hậu về chở hàng, từ Boeing 747F, Boeing 7478F và Boeing 777F. Và hiện tại thì hãng không này có 3 chiếc Boeing 777F chở hàng này. Và bây giờ thì xe đang dẫn chiếc máy bay này ra đến các vị trí đỗ của mình. Sẽ phải dừng chờ ở đây một chút, tại vì ở khu vực đường lăn hôm nay cũng khá là đông. Và hiện tại thì xe đang dẫn chiếc máy bay này tiếp tục lăn. Nhưng mà nói chung là Seaway West Airlines trước đây tới sân bay Tân Sơn Nhất thường là những dòng máy bay Boeing 747, nhưng mà hôm nay thì rất là đặc biệt lại đưa dòng máy bay Boeing 777 tới. Nhưng mà đây là chiếc máy bay lại còn mới nhất luôn mọi người. Nói chung tầm bay của chiếc máy bay này là khoảng 9.200 km, cho phép bay đường rất là dài, ít cần dừng phải tiếp nhiên liệu, và trọng tải tối đa khoảng là 102.000 kg. Và nói chung là hãng không này là một trong những hãng không vận chuyển hàng hóa rất là lớn trên thế giới. Và nói chung là hãng không này có những cái đơn mua máy bay chở hàng rất là lớn luôn mọi người. Và hãng này đang có những cái đơn đặt hàng Boeing 777-8 luôn nha mọi người, hướng tới với hiệu suất cao và bảo vệ môi trường rất là lớn. Và bây giờ thì chiếc máy bay lại được xe dẫn cắt ngang qua đường băng 25 trái và tiến về đường băng 25 phải. Đây cũng là một điều khá là thú vị, vì thường những chiếc máy bay Boeing 737 chở hàng thì sẽ vẫn được cất cánh đường băng 25 trái nha. Nhưng mà không hiểu sao chiếc máy bay này lại được ưu tiên cất cánh ở đường băng 25 phải. Ưu tiên này thì lại giúp lại tạo sự khó khăn cho chiếc máy bay này hơn, tại vì đường băng 25 phải là đường băng hạ cánh, nên thế là các máy bay về hạ cánh rất là nhiều, nên khiến chiếc máy bay này sẽ phải dừng chờ rất là lâu. Thay vì về đường băng 25 trái thì máy bay sẽ được cất cánh, nói chung được cất và hạ cánh liên tục, nên nó vô vào là hạ cánh luôn, tiết kiệm được rất là nhiều thời gian, thay vì phải dừng chờ ở đường băng 25 phải rất lâu trước khi mới được hạ cánh, trước khi mới được cất cánh. Đây là điều cũng khá là thú vị. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã lên đến đường băng 25 trái phải và dừng chờ ở đây.
Và đầu tiên chiếc máy bay phải dừng chờ cho một chiếc ATR-72-500 của Vasco về hạ cánh ở đường băng 25 phải. Chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Côn Đảo về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì khoảng là hơn 5 giờ chiều rồi, bắt đầu nắng bắt đầu vàng hơn và mặt trời đã bắt đầu lặn rồi. Và ngay sau khi chiếc ATR-72-500 này hạ cánh thì ngay phía sau đó là có một chiếc máy bay Airbus A321 của hãng hàng không Vietjet Air cũng đang bước vào hạ cánh. Và mọi người thấy không, điều kiện thời tiết và bây giờ thì vào buổi chiều nắng vàng rất là đẹp luôn. Và đặc biệt cái màu của hãng hàng không Vietjet Air này màu trắng và màu đỏ cũng rất là đẹp nữa, cực kỳ nổi bật luôn. Và chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và ngay sau khi chiếc Airbus A321 của hãng không Vietjet Air hạ cánh thì ngay phía sau đấy lại có một chiếc Airbus A321 khác cũng đang bước vào hạ cánh. Và ngay sau khi chiếc máy bay Airbus A321 của hãng không Vietjet Air hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chiếc máy bay của Seaway West Airlines đã được lệnh lên đường băng 25 phải và được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Baku, Azerbaijan. Và video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.